channel của Happy Skin và đăng ký tham gia giveaway để có cơ hội nhận quà đẹp đỉnh độc trị giá 100 triệu đồng. Nào, chúng ta bắt đầu thôi. Hôm nọ ấy, em có người bạn nhập vào Hàn Quốc qua Việt Nam chơi và họ không thể chịu nổi thời tiết siêu nóng, siêu ẩm của Việt Nam. Thậm chí đến người Việt Nam còn chả chịu nổi thời tiết này nhỉ. Với thời tiết như thế này thì cả da khô và da dầu đều có vấn đề. Da dầu thì mặt lúc nào cũng bóng lưỡng như chảo dầu, dấp dính vô cùng khó chịu. Vì khi thời tiết nóng bức thì sẽ kích thích tuyến bã nhờn hoạt động mạnh nên da đổ dầu nhiều hơn, từ đó da dễ bị bít tắc lỗ chân lông, nổi mụn, đặc biệt là những bạn nào mà dưỡng quá dày hoặc làm sạch không tốt. Còn da khô thì cũng không sung sướng gì vào mùa hè đâu nhé. So với cả mùa lạnh thì da khô đỡ bong chóc và căng rát hơn, nhưng vẫn dễ bị thiếu ẩm do nhiều nguyên nhân khác nhau như là tác động của ánh nắng mặt trời, tẩy tế bào chết thường xuyên, uống không đủ nước hoặc là thường xuyên bơi lội. Và thêm một nỗi ám ảnh nữa cho tất cả các loại da, đó là da thì dễ bị bỏng nắng, sạm đen, không đều màu, thâm nám, thậm chí là còn có thể ung thư da. Đấy, đâu có phải là mùa hè là thiên đường đâu, nhất là với làn da. Sai lầm đầu tiên mà chúng ta rất hay mắc phải đó là rửa mặt quá nhiều vào mùa hè. Mùa hè thì nóng nực là khiến cho chúng ta đổ mồ hôi này, dầu nhờn này, nhưng đừng vì thế mà rửa mặt quá nhiều lần, vì sẽ làm mất đi lớp màng ẩm tự nhiên bảo vệ cho da, khiến da trở nên khô hơn, trở nên rất là nhạy cảm và dễ bị nổi mụn. Tốt nhất là vào mùa hè chỉ nên rửa mặt 2 lần vào buổi sáng và tối với sữa rửa mặt mà thôi. Nếu mà muốn làm sạch sâu thì các bạn có thể dùng thêm máy rửa mặt. Còn dưỡng ngày nếu da quá nhờn và bẩn, bạn có thể dùng micellar water để lau sạch. Làm như vậy da sẽ sạch hơn mà không bị khô và mất nước do tiếp xúc quá nhiều với chất tẩy rửa. Ngoài ra, đối với team da dầu thì các bạn nên mang thêm giấy thấm dầu để thấm bớt dầu thừa giữa ngày. Có một mẹo mà em cũng hay áp dụng, đó là một là sử dụng những bông tẩy trang mà mịn và không có xơ bông như thế này, xong rồi chậm lại mặt. Hoặc là các bạn có thể dùng một loại phấn phủ mà không có màu. Sai lầm thứ hai đó là sử dụng kem chống nắng hàng ngày nhưng mà sử dụng không đủ lượng. Theo khuyến cáo của các bác sĩ da liễu thì chúng ta phải sử dụng một lượng đó là 2mg kem chống nắng trên 1cm vuông, tương đương với cả 1/4 thìa cà phê. Nhưng mà thực ra thì em nghĩ là không nhất thiết phải như vậy, bởi vì là mặt mỗi người thì có kích thước khác nhau mà, đúng không? Và thêm nữa thì làm gì có ai mà mỗi lần sử dụng kem chống nắng thì lại lấy muỗng, lấy thìa ra để đo xem là có đủ 1/4 hay không đâu. Nên là cách mà em thường sử dụng đó là đối với cả những lần đầu tiên mà chưa quen lượng thì em sẽ lấy một lượng kem chống nắng làm như thế nào để đủ một ngón tay trỏ. Sau đó đến những lần sau thì em sẽ căn để sử dụng một lượng tương ứng như vậy, chứ không nhất thiết là lúc nào cũng phải bôi ra một ngón trỏ như thế này đâu. Cũng là về kem chống nắng thì em thấy mọi người còn mắc thêm một sai lầm nữa, đó là vừa dùng kem chống nắng xong cái thì đi ra đường luôn. Thực ra các bạn có biết không, rất là nhiều kem chống nắng bây giờ thì là kem chống nắng hóa học hoặc là kem chống nắng vật lý lai hóa học, và về mặt nguyên tắc thì chúng ta phải đợi 20 đến 30 phút để cho những hoạt chất chống nắng này có thể là thấm vào trong da và trung hòa được tia UV khi mà tia UV tiếp xúc với da. Còn đối với cả kem chống nắng thuần vật lý như thế này thì em cũng vẫn đợi khoảng 5 đến 7 phút xong rồi mới đi ra nắng, bởi vì để cho lớp kem chống nắng được cố định ở trên da, giảm khả năng là bị vệt, lem nhem hoặc là chảy trôi khi mà tiếp xúc với cả thời tiết rất là nóng bức và ánh nắng mặt trời. Thêm một sai lầm nữa đó là rất nhiều người vẫn sử dụng kem dưỡng, kem nền cushion có SPF và thay thế cho kem chống nắng chuyên biệt. Trời ơi, đừng mà làm như thế, xong rồi da cũng sẽ dễ là bị tàn nhang rồi bị nám như thế này. Vì chúng ta không bao giờ có thể dùng một lượng kem dưỡng, kem nền hoặc là cushion đủ để có được chỉ số SPF ghi như trên bao bì. Cuối cùng nhiều bạn vẫn nghĩ là mùa hè nóng nực như thế này rồi dầu nhờn đen sạm nên là phải tẩy tế bào chết thường xuyên, và trào lưu sử dụng BHA là AHA thì vẫn không hạ nhiệt. Các bạn ơi, da của chúng ta thì không có nhiều tế bào chết để rửa như vậy đâu. Nếu có thì chúng ta chỉ nên sử dụng những cái sản phẩm mà có thêm BHA hoặc AHA nồng độ thấp thôi để giúp là làm sạch sâu. Nếu mà là những sản phẩm chuyên dụng để tẩy tế bào chết thì em gợi ý là chúng ta chỉ nên sử dụng 1 đến 2 lần một tuần đối với cả tẩy tế bào chết vật lý và 1 đến 3 lần một tuần đối với cả tẩy tế bào chết hóa học, với nồng độ đó là BHA từ 1 cho đến 2%, AHA từ 4 cho đến 10%. Và chúng ta luôn luôn phải lắng nghe, luôn luôn phải thấu hiểu làn da của chúng ta để xem là tình trạng như thế nào và nhu cầu cụ thể ra sao ấy. Đi một vòng trái đất thì cuối cùng bây giờ cũng đã quay trở về với cả chủ đề của video clip này, đó là làm như thế nào để dưỡng da tinh giản nhưng mà vẫn hiệu quả cao. Đối với cả em công thức vào mùa hè này đó chính là làm sạch sâu, dưỡng da vừa phải và chống nắng tuyệt đối. Ngoài ra tùy vào tình trạng và nhu cầu của da thì chúng ta nên điều chỉnh lượng dùng này, kết cấu của sản phẩm nên dùng này, rồi thành phần sản phẩm nên có cho phù hợp với mùa hè.
Nói rất nhiều rồi nhưng mà vẫn cứ phải nói lại thôi, đó là không được quên tẩy trang. Không có lưu ý gì đặc biệt với bước này đâu. Nếu mà bạn đang sử dụng sản phẩm nào mà phù hợp á, thì có thể tiếp tục sử dụng. Nhưng mà đối với Emmy thì có một sự điều chỉnh, đó là chỉ có những ngày nào mà make up nhiều thì Emmy mới sử dụng dầu tẩy trang mà thôi. Còn hàng ngày thì Emmy sẽ ưu tiên sử dụng nước tẩy trang rất là dịu nhẹ và thoáng mát cho da. Quan trọng nhất đó là thao tác, dù loại nào thì cũng cần thao tác kỹ lưỡng trên toàn mặt, đừng bỏ sót vùng nào, đặc biệt là vùng chữ T. Tẩy trang rồi thì phải làm sạch thôi, và mùa hè thì em rất là thích sử dụng những sản phẩm mà tạo bọt, bởi vì có khả năng là làm sạch lỗ chân lông, thông thoáng lỗ chân lông, và đặc biệt là những sản phẩm mà có salicylic acid này hoặc là glycolic acid tạo cảm giác là sạch từng lỗ chân lông. Gợi ý một số sữa rửa mặt tạo bọt chứa AHA, BHA giúp làm sạch sâu da dầu mụn trong mùa hè như Kiehl's Calendula Deep Cleansing Foaming Face Wash, Cosrx Low pH Good Morning Gel Cleanser, Billings Makeup Crush Bubble Cleanser, Vichy Nomadum Deep Cleansing Gel, SVR Sebel Clear Gel Motion. Đối với cả da khô thì chúng ta có thể sử dụng những sản phẩm mà tạo ít bọt thôi, hoặc là dạng gel hoặc là dạng milk. Gợi ý một số sữa rửa mặt phù hợp cho da khô trong mùa hè như Kiehl's Ultra Facial Cleanser, CeraVe Hydrating Facial Cleanser, Cetaphil Gentle Skin Cleanser, Hada Labo Super Hyaluronic Acid Hydrating Face Wash. Về mặt lý thuyết thì chúng ta thường nghe nói là phải hạn chế sử dụng sữa rửa mặt có độ pH bằng 7 hoặc cao hơn. Lý do là sẽ có thể là khiến cho làm mất lớp màng ẩm tự nhiên của da, rồi khiến cho da khô, bong tróc và dễ kích ứng hơn. Tuy nhiên trên thực tế thì em thấy là độ pH chỉ là một trong những yếu tố để quyết định chất lượng của sữa rửa mặt mà thôi. Bên cạnh đó chúng ta còn phải xét xem là ở trong đó thì sử dụng chất hoạt động bề mặt gì này, có nhiều chất dưỡng ẩm hay không này, rồi có tạo bọt tốt hay không này, có làm sạch sâu hay không này. Không nên sử dụng sữa rửa mặt có những chất hoạt động bề mặt mạnh như là Slash hoặc là SLS. Ngược lại, nếu mà sữa rửa mặt của bạn mà có độ pH lớn hơn 7 nhưng lại có những chất hoạt động có nguồn gốc từ thiên nhiên và dịu nhẹ với làn da, ví dụ như là myristic acid, potassium cocoate hoặc là potassium cocoine glycinate, rồi lại có thêm một số những chất hút ẩm và dưỡng ẩm, ví dụ như là glycerin, squalane, các loại dầu thực vật, vitamin E, thì sau khi rửa xong thì các bạn cũng thấy là da không bị căng kích và khó chịu đâu. Nhưng vẫn lưu ý là 3 phút sau khi rửa mặt xong thì chúng ta nên dưỡng ẩm liền. Tẩy tế bào chết vô cùng quan trọng, cũng giống như là tẩy trang và rửa mặt vậy. Nhưng mà vào mùa hè thì chúng ta hay mắc một sai lầm giống như là Emmy đã nói ở bên trên, đó là sa đà vào việc là tẩy tế bào chết quá nhiều lần. Các bạn nhớ nhé, làm gì thì cũng nhẹ nhàng với làn da thôi, bởi vì là nếu mà da bị tổn thương ấy, thì sẽ làm tăng độ nhạy cảm với tia UV. Một số loại tẩy tế bào chết dịu nhẹ mà các bạn có thể tham khảo như tẩy tế bào chết hóa học có Paula's Choice Skin Perfecting 2% BHA Gel Exfoliant, Paula's Choice Skin Perfecting 8% AHA Lotion, Cosrx AHA 7 Whitehead Power Liquid, Alpha Hydrox 10% AHA. Tẩy tế bào chết Peeling Gel có Cure Natural Aqua Gel, The Body Shop Drops of Jute Liquid Peel, Dead Clear Bright and Peel Fruits Peeling Jelly, The Face Shop Mild Papaya Peeling Exfoliant. Còn lười quá thì cứ sử dụng những peeling pad như thế này cho tiện. Mùa hè thích nhất là sử dụng mặt nạ đất sét để thanh lọc cho làn da, khiến da thông thoáng và sạch sẽ hơn. Nhưng mà không phải là loại đất sét nào cũng giống nhau đâu. Ví dụ nhá, kaolin hay còn gọi là đất sét trắng thì phù hợp với hầu hết các loại da, và đặc biệt là những làn da nhạy cảm. Nhưng mà bentonite thì phù hợp với cả da dầu hơn, vì có khả năng là hút dầu thừa rất tốt, vì bentonite có nguồn gốc là từ tro núi lửa. Còn nếu mà da dầu mụn thì các bạn có thể sử dụng đất sét xanh. Còn da mà rất là nhạy cảm mà các bạn muốn detox cho da thì bạn có thể sử dụng đất sét hồng. Một số loại đất sét tiêu biểu bạn có thể tham khảo như mặt nạ đất sét trắng thì có L'Oreal Pure Clay Mask, Freeman Avocado and Oatmeal Facial Clay Mask, Mask of Magnanimity, The Body Shop Warming Mineral Mask, Garnier Skin Active Matcha and Kaolin Face Mask. Mặt nạ đất sét bentonite thì có Kiehl's Rare Earth Deep Pore Cleansing Mask, Vichy Mineral Pore Purifying Clay Mask, Aztec Secret Indian Healing Clay, Innisfree Super Volcanic Pore Clay Mask. Mặt nạ đất sét xanh có Cartier Green Clay Mint Face Mask, Lancome Energy The V Green Clay Mask. Mặt nạ đất sét hồng có Pure and Radiant Mask with Pink Clay, Cartier Pink Clay Facial Mask for Sensitive Skin. Nếu mà da của bạn quá khô, quá nhạy cảm hoặc là không thích sử dụng mặt nạ đất sét vì cảm giác căng kích thì các bạn có thể sử dụng mặt nạ than hoạt tính, cũng giúp là thanh lọc này, thải độc cho da này, làm sạch sâu nhưng mà dịu nhẹ và ít kích ứng hơn. Một số dòng mặt nạ than hoạt tính bạn có thể tham khảo
Freeman Beautiful Charcoal Mask, The Body Shop Charcoal Body Clay, Clinique Pore Refining Solutions Charcoal Mask, Origins Clear Improvement Active Charcoal Mask. Hè còn nóng đến cỡ nào đi chăng nữa nhưng mà vẫn phải dưỡng ẩm. Và bên cạnh đó, bởi vì là hè thì da thường rất là sạm, nên là chúng ta cũng nên sử dụng những sản phẩm mà có thể dưỡng sáng da nữa. Và nếu mà như mùa đông ấy thì em rất là thích sử dụng rất nhiều bước. Nhưng mà mùa hè thì thường là tối giản và sử dụng những sản phẩm 2 trong 1, vừa có khả năng dưỡng ẩm tốt, lại có thêm những chất để làm trắng da, ví dụ như là retinol, vitamin C, azelaic acid, arbutin, cinamide chẳng hạn. Và đừng quên ưu tiên số 1 đó là sử dụng những sản phẩm mà có kết cấu mỏng nhẹ thôi, để không làm bít tắc lỗ chân lông. Đợt trước ấy, có rất là nhiều bạn inbox hỏi em My là chị ơi có biết những sản phẩm nào dưỡng trắng mà có tầm giá từ 500.000 trở xuống hay không? Nói thật với các bạn là em My thì từ trước đến giờ ít khi sử dụng sản phẩm mà giá bình dân. Nhưng mà vì request của các bạn nên là cũng lục đục đi mua loại nọ loại kia về để test dùng thử trên da xem như thế nào. Và cuối cùng sau một hồi mày mò thì cũng đã tìm được một sản phẩm em My thích rất là ưng ý, khá là ổn đấy. Đó chính là GA True White Essence Lotion. Em này thì vừa là giúp cấp ẩm cho da mà lại vừa giúp dưỡng trắng nữa. Em này thì có gì hay? Em này được giới thiệu là sử dụng công nghệ dưỡng trắng độc quyền POR-MSK của nhà Shiseido để giúp ngăn chặn sản sinh melanin bằng cách là ức chế hoạt động của enzyme tyrosinase và còn loại bỏ melanin để giúp là làm mờ những đốm nâu và những sẹo thâm. So thêm một chút xíu vào thành phần nha, em còn thấy ở đây một số những chất dưỡng trắng khác, ví dụ như là magnesium ascorbin phosphate hay còn gọi là MAP. Đây là chất ức chế hoạt động của tyrosinase mạnh nhất trong số tất cả các dạng thuốc của vitamin C. Rồi còn có chiết xuất hoa lily trắng, chiết xuất ngọc trai, mấy cái này cũng để dưỡng trắng luôn. Bên cạnh đó thì còn có một số những chất để dưỡng ẩm tốt, ví dụ như là tocopherol acetate, tức là vitamin E, rồi beta-in, rồi còn có cả butylene glycol. GA True White Essence Lotion có màu trắng trong, kết cấu gel lỏng hơi sệt, có thêm các hạt nhỏ li ti, cứ bôi lên da, lotion thấm rất nhanh, không hề gây nhờn dính, để lại bề mặt da khô ráo nhưng vẫn đủ ẩm mịn. Mặc dù sản phẩm có chứa cồn nhưng mùi rất nhẹ và không gây cảm giác khó chịu gì hết. Sau một thời gian mà sử dụng ấy thì em khá là ưng em này, bởi vì là mùi rất là nhẹ giống như là nói lúc nãy. Và cái thứ hai nữa là em thì dưỡng ẩm tốt, rồi da thì thấy đều màu hơn, không bật tông đâu nhưng mà da có rạng rỡ hơn. Và các bạn biết không, có những ngày mà em mệt quá thì em thử là chỉ sử dụng em này thôi và dùng làm khoảng 2-3 lớp luôn, thì đến sáng hôm sau thấy da vẫn là dưỡng ẩm rất là tốt và không hề bị đổ dầu. Cả nhà có tin ấy là một chai to như thế này 150ml ấy mà em chỉ sử dụng khoảng từ 2 đến 3 tháng là hết không? Bởi vì là vỗ rất là nhiều lớp. Và cái hay ấy là em này to vậy thôi nhưng chỉ có giá là 335.000 đồng, nên là sử dụng nhiều trên mặt này, sử dụng luôn xuống cổ này, đôi khi là sử dụng luôn ở cái phần tay như thế này mà cũng không cảm thấy là quá xót xa. Ngoài ra các bạn có thể tham khảo thêm một số các sản phẩm dưỡng trắng và trị thâm như Timeless 20% Vitamin C Serum, SVA Hydrosis C20 Cream, Matte Hippie Vitamin C Serum, Clarins White Plus Tri Intensive Brightening Serum, SkinCeuticals CE Ferulic Serum. Ra nếu mà buổi tối sau khi mà sử dụng Essence Lotion ấy thì vẫn nên sử dụng một loại kem dưỡng, nhưng mà phải thật mỏng nhẹ thôi nhá. Ưu tiên là dạng gel hoặc là dạng sữa. Một số các sản phẩm dưỡng ẩm thích hợp dùng trong mùa hè. Da dầu thì có Clinique Dramatically Different Moisturizer bản gel, Clarins Natural BHA Skin Returning Emulsion, The Body Shop Vitamin E Aqua Boost Extend Lotion, Q's Ultra Facial Oil Free Gel Cream. Da khô thì có Clinique Moisture Surge Extended Thirst Relief, CeraVe Facial Moisturizing Lotion, Neutrogena Hydro Boost Gel Cream Extra for Dry Skin. Đây bây giờ mới là bí kíp mùa hè của em đây, đó là sử dụng phương pháp Sandwich Skincare. Có nghĩa là gì? Là giữa mỗi bước dưỡng ấy thì chúng ta sẽ sử dụng xịt dưỡng, xịt để cho làm ẩm bề mặt. Lý do tại sao? Bởi vì là về mặt nguyên tắc ấy, nếu mà da của chúng ta ẩm ấy thì những sản phẩm dưỡng sẽ thẩm thấu một cách tốt hơn. Đặc biệt là nếu mà chúng ta sử dụng AHA hoặc là BHA này thì phải đợi đến tận 15 phút, 10-15 phút xong rồi sau đó là mới apply bước tiếp theo, đúng không? Lúc đó thì da khô rồi, những bước tiếp theo thấm cũng sẽ không được tốt. Nên là sau đó thì em sẽ sử dụng một bước dưỡng với xịt khoáng như thế này, xong rồi mới dùng thêm essence chẳng hạn, hoặc là sử dụng thêm kem dưỡng chẳng hạn. Nếu ai muốn DIY để tận dụng những sản phẩm đang có như là nước thần này, hoặc là essence, hoặc là lotion này, thì các bạn có thể mua một cái chai xịt không như thế này và sau đó thì pha chế sản phẩm đang sẵn có. Dùng xịt dưỡng một sẵn cũng được, hoặc bạn nào thích DIY thì có thể pha luôn toner, essence hoặc lotion với nước cất, hoặc với nước suối, tỷ lệ 1 nước 1 toner lotion hoặc 2-1 tùy độ sánh của sản phẩm,
xong cứ xịt giữa các bước thôi. Về chống nắng thì em sẽ không nói nhiều đâu, bởi vì đã làm quá nhiều video clip về chủ đề này rồi, các bạn xem lại nhé. Em chỉ muốn chia sẻ một kinh nghiệm cá nhân để mà nói rằng là vào mùa hè đôi khi là chúng ta sẽ phải thay đổi sản phẩm hoặc là điều chỉnh cách sử dụng sản phẩm. Ví dụ như là đợt trước thì em rất là thích sử dụng một sản phẩm đó là Biore Kit. Nhưng mà đợt gần đây thì có thử sử dụng lại em vào mùa hè xem như thế nào. Thật sự là không thể chịu được, bởi vì là sau khoảng 1 đến 2 tiếng thôi là mặt cứ bóng nhẫy và làm kiểu gì đi chăng nữa thì mặt vẫn cứ là bóng nhẫy như thế, cảm giác dính rất là khó chịu. Cái thứ hai nữa là những sản phẩm như là NOS, em rất là thích sử dụng sản phẩm này vào mùa đông, thực sự là perfect luôn, tuyệt vời nếu mà sử dụng vào mùa khô. Vào mùa hè thì vẫn rất là tốt, em này kìm dầu cũng ổn, nhưng mà vì có khả năng dưỡng cao nên là nếu mà sử dụng em này thì buổi sáng là em skip bước kem dưỡng luôn. Nếu mà ai mà da quá dầu thì có thể là các bạn sẽ phải thay đổi sản phẩm và sử dụng những sản phẩm thuần vật lý như thế này. Suýt nữa thì quên, trước khi mà sử dụng kem chống nắng thì chúng ta nên ưu tiên sử dụng serum có thành phần chống oxy hóa với các chất ví dụ như là vitamin C, vitamin E, polyphenols, lycopene, beta carotene hoặc là green tea hoặc là grapeseed oil. Để làm gì? Để hỗ trợ bảo vệ tối đa trước tia UV, giúp trung hòa các gốc tự do. Hết clip rồi và em có một phần quà nho nhỏ dành cho tất cả các bạn chuẩn bị đi du lịch mùa hè, đó là một chiếc gương vô cùng xinh xắn và một bộ travel size của GA, trong đó có sản phẩm là Essence Lotion mà lúc này em có review. Rất tiếc là không phải là full size nhưng mà có travel size ở trong này. Nếu mà các bạn thích thì hãy đi mua full size, đã không hề mắc đâu. Thể lệ tham gia đơn giản lắm, các bạn chỉ cần subscribe YouTube channel của Happy Skin và comment 3 số cuối số điện thoại của mình. Kết quả sẽ được thông báo sau 1 tuần và hẹn gặp lại các bạn trong video clip tiếp theo.